con dâu mà bắt được chửi mẹ các thứ ấy, ta tin nhé. Chửi ra mấy đã nam chó với đấy nọ thì kia đấy bảo xong đấy, xong này mình lấy vợ ra, vợ người ta đẹp hiện như vậy, các bạn có lấy vợ đâu mà bảo lấy vợ. Vừa vừa ít nhìn luôn.